Dứt lên. Mất xác luôn. Cái hả? Không dám hết rồi hả ông chịu? Hết xác luôn. Rồi không chịu, chết luôn ha. Xác đi mau ra ông chết luôn. Nào là lắm, tao màu nào lắm. Mất trúng luôn trời. Không có dám hết, sợ nó không chịu. Tóc dữ à? Mau dữ à? Mau tóc vậy? Mau ra. Có bỏ rê không? Bỏ rê mà tóc. Ăn chó có bự của tôi mắt kia. Trời ơi! Chó trắng á. Biết. Chó trắng cao bự. Biết. Trời ơi! Ai bắt mắt mẹ này. Trời ơi, cái mấy con chó này kìa. Nó thuốc rồi. Mắt bán mẹ nó hút cho ai hút. Hả? Thì nó hút cho ai hút. Bán còn cả triệu bạc. Biết sao? Chó bự nặng lắm á. Chó bự nặng lắm. Mà nó còn nhỏ tuổi mà, tại thấy chó còn nhỏ đó, mới có mấy tháng chứ nhiều. Không biết nó bắt ban đêm quá, sợ bắt ban đêm quá. Chứ ban ngày thì nó còn, cái chiều tối cũng còn. Cái thì như sáng cái ta ủa sao thấy con chó không có về, ta nó không có đi kiếm không thấy vậy rồi sao? Đi vô nồi vậy. Vô nồi tiêu rồi. Sao cái hàng ăn bắt chó nó ác ơi ác vậy? Ủa ha. Chó bự mặn cao. Chó nó bự còn lắm, mới có nhỏ xíu mà nó bự cỡ đó rồi bố. Nó cỡ nào nữa. Vậy bởi vậy nuôi mấy chó nhỏ nhỏ thì khỏi mắt. Mấy chó cỏ vậy chứ nó nhỏ xíu rồi đâu có thèm ăn thịt. Đâu không thèm đâu, nó thấy nó còn chơi nữa. Còn mấy chó bự cái nó thấy nó mê. Thấy nó mê. Thấy là nó thèm liền phải không? Gà gọi cái tích tắc tới liền không nhận lẹ thì 5 phút có liền. Cái nhà không ở đâu.
Ừ. Quá trời mối luôn. Hai bữa nay ba người luôn hả? Hai. Quá đó. Anh hai làm đổ mồ hôi luôn, tội ghê, mồ hôi đổ quá trời quá. Đổ quá trời mồ hôi luôn rồi. Mệt rồi, ba cái đầu là nó mệt. Mệt gì ba cái gì mà mệt gì. Rồi xong rồi, chào khán giả cái đi. Ok. Rồi.